Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ cách làm hành phi. Cách phi hành hôm nay mình bao giòn luôn. Cho hành ra dĩa giòn tan như pháo nổ. Giòn ghê chưa? Mình không dùng hết, mình cho vào hũ, mình đậy kín lại, mình để cả tháng luôn. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 500g hành tím. Hôm nay một cái cách phi hành mình cũng không có cần kén lựa chọn cái hành ngon hay là hành dở nha. Mình phi bất cứ loại hành nào nó cũng sẽ đều rất là giòn. Việt Nguyễn cam đoan bao giòn cho cô chú anh chị mình luôn. Để mình không mất thời gian khi lột hành, mình cho hành vô thau. Bây giờ mình sẽ cho nước vô ngâm. Anh chị mình ngâm cái hành này khoảng chừng 5 đến 10 phút thì mình sẽ lột cái hành. Khi mình ngâm hành trong nước mình lột á, nó sẽ nhanh mà nó không có bị hăng. Khi đó mình sẽ không có bị chảy nước mắt. Cái củ hành tím ở đây Việt Nguyễn ngâm được 5 phút rồi, giờ mình sẽ lột luôn. Nếu mình có thời gian mình ngâm 10 phút, 20 phút thì mình sẽ lột nó nhanh hơn. Ở đây Việt Nguyễn mới ngâm có 5 phút thôi, lật đật lo lột luôn. Chờ cũng lâu, mất thời gian, thôi làm luôn cho nó nhanh. Hôm nào mà có thời gian, anh chị mình làm 1-2 hũ hành phi để gia đình dùng. Có những cái món ăn á, mình cho hành phi vô nó rất là thơm. Khi mình làm hành phi mình để sẵn vậy nè, mình cho vô món ăn liền luôn, nó cũng tiện hơn. Mình chỉ cần một cái mẹo nhỏ trong cái quá trình mình phi hành đó, là Việt Nguyễn bảo đảm mình để cả tháng luôn mà nó vẫn giòn tan. Hành mình lột xong, mình đi rửa sạch lại nha. Cái hành tím ở đây mình cũng đã rửa sạch lại nhiều lần nước rồi. Giờ mình sẽ bào cái hành tím này. Ở ngoài chợ người ta có bán sẵn cái hành tím bào. Tuy nhiên là cái hành tím đó nó không có ngon. Khi mình mua về, cái chất lượng mình phi á, nó sẽ không có được giòn lâu. Việt Nguyễn có bán cái món hủ tiếu rồi cũng tự phi hành luôn, chứ không có mua cái hành phi sẵn. Cái hành phi mà người ta bán ở ngoài chợ á, người ta phi sẵn á, bỏ bột vô nhiều lắm. Khi mình để lâu á, nó sẽ bị ngấy lên. Nếu anh chị mình mà có cái chảo lớn á, mình phi luôn một lần nửa ký luôn. Vì ở nhà nó chỉ có cái chảo nhỏ nên mình phi có một nửa thôi. Cái hành phi quan trọng nhất là lúc phi hành. Cô chú anh chị mình quan tâm thì đừng có tua qua video nha. Nếu không cái nội dung mình sẽ không có nắm rõ được. Việt Nguyễn chia ra làm hai vậy nè, mình phi nó cũng sẽ nhanh hơn. Và đây là cái bí quyết mà mình phi hành nó được giòn rất là lâu á. Anh chị mình sử dụng một ít bột chiên giòn. Mình múc một muỗng canh lưng bột chiên giòn. Giờ mình lấy cái ngón tay nè, mình rải hết cái bột chiên giòn lên trên cái hành luôn. Mình làm cách này á, lát mình trộn nó sẽ nhanh hơn. 250g hành tím, mình múc không tới một muỗng canh bột chiên giòn. Mình cho cái lượng bột này nó cũng không nhiều đâu nha, nó vừa đủ thôi. Giờ mình trộn cái hành tím với bột chiên giòn cho nó đều hết với nhau. Anh chị mình nhớ là trộn cho nó đều hết nha. Mình đừng có để chỗ có chỗ không. Nếu mà mình trộn không đều, lát khi mình phi xong á, cái hành tím nó không có giòn đều. Giờ mình cho dầu vô chảo. Việt Nguyễn sử dụng khoảng 500ml dầu. Để cái quá trình mình phi hành, cái lượng nước trong hành nó sẽ bị mất nước nhanh. Mình cho một tí xíu muối vô. Mình cho muối vô cái lúc dầu nó còn nguội nè. Nếu mình để dầu nóng mình cho muối vô nó hay bị nổ lắm. Để kiểm tra coi dầu nóng chưa, mình lấy một miếng hành nè, mình cho vô thử. Dầu nó nóng như vậy là vừa rồi. Dầu nó nóng rồi, giờ mình cho hành tím vô. Mình cứ cho vô từ từ thôi. Trong quá trình dầu nó đang nóng mà mình cho liền một lúc vô nó dễ bị trào ra ngoài lắm. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ chia sẻ kỹ cái thao tác trong cái quá trình mình phi hành, để anh chị em mình mà có kinh doanh hủ tiếu hoặc là bún riêu, bún mọc, mình cần cái hành phi như vậy thì mình sẽ tự phi ở nhà luôn, rất là đơn giản, an toàn mà nó lại rẻ nữa. Nếu anh chị em mình đang sử dụng bếp điện hoặc là bếp ga gia đình thì lúc này mình vẫn để lửa lớn luôn nha. Còn nếu mình sử dụng bếp công nghiệp thì mình để lửa trung bình thôi. Trong cái quá trình mình phi hành, chờ hành nó vàng mình chuẩn bị một cái rây
và bên dưới là một cái nồi hoặc là một cái thau hứng dầu. Khi mình phi hành, mình thấy cái hành nó nổi lên trên bề mặt của dầu như vậy nè. Thì lúc này mình sẽ hạ lửa trung bình thôi. Mình hạ lửa trung bình để cái hành của mình nó vàng từ từ. Nếu mình để lửa lớn quá cái hành nó nhanh vàng á, mình làm không có kịp, nó sẽ dễ bị đen lắm. Cái hành nó đang vàng từ từ, anh chị em mình đảo liên tục luôn nha. Mình không có dừng đũa lại. Mình đảo như vậy để cái hành của mình nó vàng cho nó đều hết á. Mình vừa đảo, mình vừa quan sát, mình canh cái hành của mình á, nó vàng được 80% rồi á. Mình sẽ tắt bếp và mình nhấc ra khỏi bếp luôn. Vì trong cái quá trình mình lấy hành ra, nó sẽ còn cái hơi nóng và hành tiếp tục nó sẽ vàng thêm nữa. Mình phi hành, mình thấy cái màu vàng nhẹ như vậy nè. Giờ mình tắt bếp, mình nhấc cái chảo ra khỏi bếp liền luôn. Giờ mình chế cái hành phi qua cái rây này luôn. Mình làm cái cách này á, để cái tiến trình vàng của hành phi á, nó sẽ dừng lại. Nếu mình cứ múc ra từ từ á, là lát cái hành của mình nó sẽ không có vàng đều. Giờ mình sẽ lấy đũa mình xới cái hành phi lên. Vì nếu mình không xới lên á, cái hơi nóng á, nó còn tích tụ ở chính giữa, cái hành phi của mình nó sẽ dễ bị đen. Anh chị mình đảo lên vậy để cái luồng gió thông thoáng thì cái hành của mình nó sẽ nguội nhanh và khi sau á, nó cũng sẽ giòn được rất là lâu. Hành phi nó vàng luôn, giòn rụm luôn. Mình đảo lên mà nghe rột rột rột, thơm quá chừng luôn. Cái này mà ăn chung với bánh ướt nữa cũng ngon nữa. Giờ mình lấy cái dầu mình phi lúc đầu á, cho vô chảo tiếp. Mình chỉ cho cái lượng muối vào lúc đầu thôi. Rồi bây giờ mình khỏi cần. Mình thấy dầu nóng rồi, mình cho hành vô, mình phi tiếp mẻ thứ hai. Anh chị em mình cũng lưu ý là mình cho hành vô từ từ thôi. Mình đừng có cho cái ào vô. Mình cho cái ào vô dầu nó nóng, nó tràn ra, mình sẽ dễ bị phỏng. Hành lúc đầu mình phi á, giờ nó nguội rồi, mình cho ra dĩa luôn. Cho ra dĩa mà nó giòn tan luôn, thích ghê chưa? Giờ tới mẻ hành thứ hai, nó cũng giòn tan luôn, vàng luôn, đẹp ghê chưa? Hành phi, Việt Nguyễn cũng đã hoàn thành rồi. Cô chú anh chị mình nhìn thấy có thích không nè? Để bây giờ, Việt Nguyễn sẽ kiểm tra cái độ giòn của nó nha. Múc miếng lên ăn thử coi nó có giòn không. Quá trời thơm. Giòn rụm luôn, rợp rợp rợp, nghe đã tai ghê luôn. Để lấy một miếng, bóp ra kiểm tra coi sao. Trời, nó giòn giống như là cái bánh tráng luôn. Thích ghê luôn á. Cô chú anh chị mình cùng Việt Nguyễn làm một cái hũ hành phi để mình nấu những món ngon mình cho vô cho nó thuận tiện hơn, không tốn thời gian. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.